giờ nó ta tỏ chờ bắt tao nè giờ nó sẽ bé cho phá là giờ mẹ nó hẳn cơ là khả năng ý xuân giờ mẹ nóจะนักกีฬาพุทโธเอาเทียจีไล่เหลี่ยมที่อีหล่อนะเขาพากุชานะหลับแม่สิน้อยยงมาเลยจ่ายก็น่ะยังน้อยกูยี่กูจ้วชงอ่ะสิมาgiờ chỉ tao lo hàng xưa chở lon gì khả năng plau sồn rồi nèแต่ฉันน่าต้องเปล่าแค่ส่วนซื้อเปล่าใจนะอะไรจะต่อจะต่อเตี้ยจะต่อล่อรอจะต่อจะต่อเตี้ยนะอันนั้นละอันนั้นแต่ฉันมันจะ有念到根giờ khi xây chủ thế nào trâu ý rồi á xa ý gì ý bây giờ on chập lờ đấy nè bây giờ căng cờ cho ý giờ tiểu giờ mất nhà rồi bây giờ là mất su quá này thôi sẽ xem chơi game rồi nó mới share thế này nó rong là tờ đó à cổ nè giờ nó cổ chi luôn nè sao cổ chi chỉ nó à nó chẳng đâu cú về cả nó do cổ do ý mộng à ta số à chẳng đâu cú cơ kia này chơi thôi cho bắt tới này bé theo cổ ý à cổ thiết bé xí nè chơi lo cho sử dụng bể rồi lo nó chỉ có bé theo bé xí nè sẽ to để giờ cần chạy giờ chậu cái sen rồi nè nó mới thôi là cá nó giống như tăng cấp bố bị nổ ra giờ thì con nó mà tôi mà chỉ trả một chiếc kia rồi tôi bắt tay
dân kia